xin chào tất cả các con đã quay trở lại với kênh học toán tiếng Anh cùng cô Hana. Trong buổi học ngày hôm nay thì chúng mình sẽ cùng nhau chữa các câu ở trong đề Primary Checkpoint dành cho môn toán năm 2013 và đợt thi là nó sẽ rơi vào tầm tháng 4, cuối tháng 4 và đầu tháng 5 các con nhé. Và paper của chúng mình sẽ cùng nhau chữa trong buổi ngày hôm nay là paper 1. Thời gian làm bài của con là 45 phút. Vì thế mà cô luôn luôn khuyên chúng mình rằng là khi mà các con làm paper 1 hay là paper 2 cũng như thế thì con nên bấm giờ khoảng 40 phút các con làm bài. Thì các con sẽ còn khoảng tầm 5 phút để các con rà soát lại và kiểm tra lại toàn bộ các câu mà con đã làm từ câu đầu tiên đến câu cuối cùng. Đây là một trong những cái kỹ năng quan trọng để các con biết được rằng là cái câu nào mà con làm tốt, câu nào con làm chắc chắn và có những câu nào mà con nên kiểm tra 2 đến 3 lần. Và việc con rà soát đi rồi soát lại nhiều lần như vậy sẽ giúp cho cái bài của các con ấy nó có tăng cái độ chính xác và cẩn thận hơn rất là nhiều. Rồi vậy thì đối với cái paper 1 thì chúng mình sẽ được mang vào phòng thi. Một là pen này, pencil, ruler, protractor. Và con lưu ý đặc biệt là ở paper 1 thì các con sẽ không được phép dùng máy tính nhé. Vì vậy mà việc chúng mình rèn cái kỹ năng tính nhẩm này là rất quan trọng đối với cái paper này. Ok, bây giờ thì chúng mình sẽ bắt đầu luôn nhé. Rồi, thế thì khi mà các con nhận được đề trên giấy thì các con sẽ làm cho cô một nhiệm vụ là chúng mình sẽ nhìn lướt cho cô một lượt từ câu đầu tiên. Đó, chúng mình sẽ lật đến các trang sách như của cô là cô sẽ kéo đúng không nào? Đến câu cuối cùng. Và mình biết rằng là cái đề này có bao nhiêu câu hỏi đúng không nào? Bởi vì có những năm nó có 27 nhưng có những năm lại có 30, 31 câu hỏi. Vậy thì cái năm mà con thi là có bao nhiêu câu hỏi? Mình thấy là cái trang cuối cùng và cũng là cái trang chứa câu hỏi cuối cùng là trang số 16. Vậy thì mình hiểu rằng là có 30 câu hỏi. Đúng không nào? Đó. Đấy, vì việc con làm như thế này thì con cũng sẽ quen được cái việc là cái đề này nó khá là dài đấy. Đúng không? Cho nên là mình phải thao tác cũng khá là nhuần nhuyễn. Chứ mình không thể cứ dừng ở trang 1, trang 2, trang 3 mãi được. Đó. Thế thì khi mà con thao tác như thế này thì con cũng sẽ nhìn lướt được là cái câu nào mà con làm chắc này, câu nào mà con cảm thấy tự tin thì con nên làm trước câu đấy. Cái việc này sẽ giúp cho con có một cái sự tự tin nhất định trong quá trình mà các con làm bài và cái tâm lý của con nó cũng sẽ thoải mái hơn. Đó, thì cái một cái lời khuyên hữu ích dành cho các bạn mà chuẩn bị bước vào kỳ thi nhé. Rồi. Ok, vậy thì đối với cái bài thi này thì cô sẽ cùng với các con chữa từ câu số 1. Tuy nhiên trong quá trình các con làm bài, các con cảm thấy là con làm tốt câu nào hơn thì mạnh dạn con chuyển đến cái phần đó nhé. Rồi, ok, vậy thì mình cùng bắt đầu nào. Từ câu số 1, calculate, vậy câu này thì đơn giản rồi. Vậy chúng ta sẽ đặt phép tính đúng không nào? Vì đây là paper 1, vì vậy mà chúng ta sẽ phải viết phép tính hẳn ra nhé. Rồi, và con sẽ thực hiện tính trừ như bình thường thôi. 13 trừ 8 thì là 5 và mượn 1 cho nên sẽ còn là 1 ở đây. Ta lại phải mượn 1 nữa, 11 trừ 9 là 2. Đúng không nào? Rồi, vậy cô sẽ cố gắng cô sẽ ghi thẳng hàng ở đây nhé. Nó không có dòng kẻ. Đó, 5 này. Rồi, 11 trừ đi 9 là 2. Đúng nào? 2. Và tiếp đến sẽ là số mấy ạ? Mượn rồi nên là chỉ còn 1 thôi. 3 trừ 2 là 1. Và đáp án câu này sẽ là 125. Đúng nào? Đó, cái phần nháp thì con có thể là ghi không cần quá là cầu kỳ, đúng không? Nhưng mà cái phần đáp án cuối cùng thì chúng mình hãy cố gắng ghi thật rõ ràng để cho giám khảo người ta nhìn, người ta biết ngay là đây là đáp án gì nhé. Rồi tiếp câu số 2. Fatima has 72 oranges. Đây là cái thông tin quan trọng. Và chúng mình cũng sẽ dùng bút chì hoặc là bút bi mà có bút mực các con làm bài, các con gạch chân lại thì con sẽ tóm tắt được đề bài. Đây là kỹ thuật giống như các con học tiếng Anh là kỹ thuật scan skim để con đọc lướt và con lấy ý chính. Four oranges are needed to make a glass of fresh squeezed orange juice. How many glasses? Cứ một cốc nước thì cần 4 quả cam. Vậy thì được bao nhiêu cốc nước đúng không ạ? 72. Vậy thì mình sẽ dùng phép tính chia ở đây. Right? Divide by 4. Okay, 72 divided by 4. So you can think like 72, you can think like, you can break into 40 and 32, right? And 40 will give you, it's 40 divided by 4 equal 10, and 30 divided by 4 equal 8, so the answer will be 18, right? Or maybe you can think like the long division. Next question number 3. Question 3, should 2/5 of the shape, right? Vậy thì chúng mình cùng quan sát ở đây ạ. 2/5. Vậy thì mỗi một cái thanh này
đúng không? Thì con có thể tính giống như cái hình này được chia làm 5 phần. Vậy con sẽ tô 2 phần, right? Sheet. Đó, vậy con sẽ dùng cái bút. Cô sẽ dùng một cái bút to hơn nhá. I make the bigger like this, right? And the color this one. I will make it bigger more. Here, you can think like this, right? And you color it is two feet, right? 2 feet. Like this one. Okay, next one, next question. Next question in part B is vậy câu này là liên quan đến fraction rồi, đúng không? Câu B người ta hỏi là what fraction of the shape below is shaded? Phần shaded thì con nhìn thấy tất cả là có mấy ô ạ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Right? And we have 3 over 8, right? 3x. Rồi, tiếp câu tiếp theo. Câu số 4. The Venn diagram show information about the children in the grade 6 class. We have blue eyes, walk to school, and boys. How many children walk to school? Mình chỉ quan tâm những bạn như nào thôi ạ? Đúng rồi, walk to school mà thôi. Đó, vậy thì con nhìn cái vòng tròn tương ứng ạ. Yeah, so it means that we add 5 plus 6 and plus 2 again, right? And it's equal 11 plus 6 is 17. 17 plus 6 is 19. Right? Right? Đúng không? Walk to school. Vì ở đây người ta chỉ hỏi con là gì ạ? Walk to school thôi nhá. Đó, phải đọc thật kỹ. Không lại không biết là phải tính như thế nào. Mình chỉ quan tâm đến cái vòng tròn này thôi. Đúng không nào? That's the reason. Walk to school. Right? So 5 plus 6 is 11. 11 plus 6 is 17. 17 plus 6 is 19. Right? So answer is 19. Next question. Question number 5. Here is a number fact. Using this fact to decide whether this calculation true or false. Mình sẽ phải xem là true or false. Okay, so because it's the multiplication, right? So when you write down their division, so we take the product divided by, one factor to get the other factor. So it's true, but this one is false, right? Next in question 6. Câu này cũng là một câu liên quan đến phép tính nhân. Rồi, thế ở đây con thấy hai những số ở hàng ngang và hàng dọc nhân với nhau thì sẽ ra được những số còn lại. 8 times which number equals 64? Yeah, so we write out 8 here, right? 8 times 8 equals 64. Vậy con sẽ gióng xuống như thế này. Đó. Thì con sẽ tìm được đáp án của câu này. Tương tự như vậy for the other. Right? So 8 times which number equals 72? Yeah, times 9, right? Right? And next one, if you know it's 9. 9 times which number equals 63? Yeah, it's 7. And 7 times which number equals 49? Yeah, it's 7, right? And 7 times which number equals 42? Yeah, it's 6, right? Vậy chúng mình điền được các ô còn lại. Vậy thì từ đây khi mà con đã biết được hết tất cả các số ở hàng ngang, hàng ngang đầu tiên và cột dọc đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm được những cái còn lại. 7 times 8 is 56, right? And 8 times 7 equals how many? Yeah. Okay, so it's appear again. Right? Lặp lại đúng không? 7 times 8 and 8 times 7 is the same answer. And next question. Question number 7. A box contains 30 chocolates. How many chocolates are in 6 of these boxes? 6 of the boxes. Vậy thì 6 cái hộp như vậy đúng không? 30 times 6. So equal 180, right? So you write down 180 here. Okay, for question 7. Next question 9. 8. Draw the line. Yes, so this one you must using the ruler. Và cái câu này thì cô cũng đã nhắc chúng mình một vài bài đề thi trước đó đúng không? Thì con sẽ sử dụng thước kẻ đúng không nào? Đó, ví dụ như cô ấn vào cái hình thước kẻ này. Đây. Vậy ở đây chúng mình thấy là người ta cho mình là gì ạ? 68 mm long. So when you see the ruler, maybe it contains centimeter and millimeter. Vậy con nhớ cho cô, mỗi một cái vạch lớn như thế này, từ 0 đến 1 này, từ 1 đến 2 thì đang chỉ về centimeter. Và những cái vạch nhỏ xíu thì chính là millimeter, right? Vậy thì trong trường hợp này, để mà con đo được thì con sẽ đổi thành là 6 cm and 8 mm, right? Và từ đó thì con dùng thước kẻ, đây 6 đây, và thêm 8 cái vạch nhỏ nữa. Đó, thì mình sẽ tìm được câu trả lời nha. Okay, next question 9. Fatima is thinking of the number. She says, double my numbers is 14.4 times. Right, double my number. Số mình đã biết đâu, nên mình sẽ vẽ một cái vòng tròn. Double là times 2, right? Vậy thì mình lại làm gì? Đúng rồi. Cái câu này cô đã nhắc cho mình là nó sẽ xuất hiện rất là nhiều lần trong các đề checkpoint của con. Nên chúng mình phải làm thật kỹ cái phần này.
Xuôi thì là nhân. Vậy thì ngược với nó sẽ là, đúng rồi, phải tính chia, đúng nào? Divided by 2. So when you take 40.4 divided by 2, what is the answer? Yeah, so we can think like 144 divided by 2 at first, right? And equal 40 divided by 2 equals 7. And remainder 0. Write down number 4. 40 by 2 equals 2. So 72. And because it's a decimal number, right? With a decimal point here, right? And that's the reason why in the result we also put this. So it's a 7.2 tenths. Okay, next question, number 10. Here is the coordinate grid, right? And they ask you the coordinates of the 4 vertices. Well, you know it is square. Yeah, so we know A, B, C, right? And we can connect them. We know it must be there, D here, right? To make a square. Because squares mean that they have the 4 equals angle and 4 equal side, right? So in this one, it be 1, 4, right? 1, 4. You can write down here for point D. Next one, question 11. Shade 5 more square. Người ta bảo con là chỉ được tô 5 ô vuông nữa, đúng nào? To make the shape have two line symmetry. Rồi, vậy thì nếu mình nhìn ở đây, con sẽ đoán được đâu sẽ là line symmetry. Đúng rồi, cái đường đen một nằm dọc này phải nằm ngang. Vậy nếu mà con muốn điều đó xảy ra, vậy thì con sẽ phải vẽ thêm những ô vuông nào, đúng không? Rồi, vậy nếu như mình coi, chúng mình quan tâm đến cái đường nằm ngang trước nha. Nếu như cái đường nằm ngang này là line symmetry, vậy thì ở trên mình có một cái ô đen, vậy thì tương ứng ở dưới, đúng không ạ? Mình cách một ô thì cũng phải có một ô đen ở đây. Ok, rồi vậy cô sẽ dùng cái màu đỏ nhá, để làm nổi bật con dễ nhìn hơn. Here, right? So it must be the square, right? You need to shade this one. Ok, next one. Tương tự như thế, ở trên có một ô đen, thì cách xuống dưới chúng ta cũng phải có một ô đen như vậy, right? So we got like this. Next one. Rồi nếu bây giờ chúng ta nhìn sang hàng dọc này, cái line symmetry dọc này, thì mình thấy là bên này mình có một ô, nhưng mà cách hai ô trắng. Vậy thì bên này cũng vậy. Vậy nó phải ở đây, đúng không con? Đó. Vậy tương tự ở đây có một ô đen cách một ô thôi. Vậy thì bên này cũng phải có một ô đen chỉ cách một ô trắng, đúng không nào? Vậy thì dưới này tương tự như vậy. Mình thấy có một cái ô ở bên ngoài như thế này. Vậy thì đây chúng ta cũng phải điền thêm. Đó, ok. Vậy thì đây chính là mình sẽ đếm 1, 2, 3, 4, 5. Chính xác luôn, đúng không nào? So we got 5, shade 5 more squares. Next question. Okay, question number 12. Write this fraction in their simplest form. Simplest form, đúng không con? Rồi, vậy thì chúng mình thấy là both numerator and denominators can divide by 6, so it's 1/2 or 1/2. And this one, simplest form, okay, divided by 3, right? So it can be 4/5. And we can't divide it anymore. Và đến đây thì chúng ta không thể chia được thêm nữa, nên chúng ta sẽ dừng lại. Và đây chính là simplest form. Next question, 13. Write x number in its correct box to show its position on the number line. Rồi, vậy thì giống như những bài mà liên quan đến number line, cô đã chia sẻ với chúng mình, thì chúng mình nên xác định ở giữa là cái nào. 9,000 and 10,000, so in middle must be 9,500, right? 9,500. Okay, the midpoint. So, you see the number here. Yeah, so we see that 9,482. Nó không thể ở cái vị trí này là quá xa, đúng không con? Đó, thì khả năng là phải ở đây. 9,482. Rồi, vậy còn cái số này ở đâu ạ? Mình thấy là nếu như mà nếu con nhìn ở đây, đúng không? Vậy thì ở cái khoảng giữa này nó sẽ là 9,570, right? Đúng không con? Cộng thêm 250 mà. Đúng không? Đó. Rồi, được không con? Đấy, con quan sát nào. Và nếu mà như thế thì con thấy là cái số này của con nó phải lớn hơn, đúng không? Vậy thì đây chính là 9,842. Okay, so that's the answer for question 30, right? To show the position on the number line. Okay. Right, next question, number 14. Number 14. Người ta bảo con điều gì ạ? Here are the three mixed numbers. Three mixed number. Write each number in this correct box on the number line. You will not need to all of the boxes. Vậy tương tự câu trên, từ 0 đến 10, vậy chứng tỏ middle phải nó phải là one half, if 5, right? Right? So it may be 5 here. Vậy chứng tỏ là 5 and 1/4 must be there, right?
5 and 1/4 must be there. Must be there. And next one. And this one must be, yeah, if we know that it's 7, yeah, it is be 7 and 1/2, right? And what about 3/4? Yeah, we have two options, but you know that in the middle is 2.5. And this number greater than 3.5 tenths, right? So it must be there. 3 and 3/4. Okay. Đó, câu 14 của chúng mình. Next question 15. Question 15. Here is the 1 centimeter grid. Draw the rectangle perimeter 12. Perimeter is mean the outside the shape. Vậy thì con phải nhớ được từ này. Perimeter mean outside of the shape, right? Vậy thì trong trường hợp này, perimeter của rectangle sẽ được tính bằng cách là gì ạ? Length plus width, right? And times 2. Đó. And if you know it's equal to 12. So it means that length plus width must be equal to 6, right? And you know 6 can be, yeah, I can think like 1 plus 5. Maybe it's 2 plus 3, right? Oh, sorry, it's 1 plus 5, 2 plus 4, right? See here, right? And the other case. So in this one, because it's a rectangle, so you can draw like 1, 5, for example. Because you asked you draw only one rectangle. Vì người ta chỉ yêu cầu con vẽ một hình chữ nhật mà thôi. Cho nên là chúng ta cũng chỉ cần vẽ một hình chữ nhật. Vậy cô sẽ chọn one five nhé. Và nếu mình chọn one five thì mình sẽ có hình như sau. Right, like this one. Okay, 1 and 5. Đó. Rồi, next question. 16. Find the missing number. Oh, minus 5 plus 3. Yes, so easy, right? Yeah, when we count, yeah, it's minus 2 or negative 2. Next question, 17. A sequence started 340 subtracted x time. Mỗi lần mình lại trừ đi 40. Đúng nào? Minus 40, minus 40, and minus 40. And they keep going on. And they ask you, what the first number in the sequence less than 0? Cái số đầu tiên ở trong cái dãy này nhưng phải bé hơn không. Đúng không? Vậy thì chúng mình tiếp tục thôi. 180 thì tiếp đến sẽ là 140, right? Next one is 100. Next one is 60. Next one is, yeah, 20. And the next one is a minus or negative 20. Vậy đáp án của chúng mình sẽ là negative 20, right? Next question 18. Draw the ring around all the numbers factor 42. Okay, so we can factor this one, right? 42. We can factor like 2 and 21. And 21 we can factor like 3 and 7, right? Like this. Đây là cách đầu tiên, hoặc cách thứ hai mà con muốn tìm được tất cả những cái factor của cái số này thì con có thể dùng gì? Dùng cái factor, mình có thể vẽ con ladybird đúng không? Ladybug, right? 42. And this 1, 42. 2, 21, right? What are 3? Yeah. 3 and how many? You know, 3 and which number? It can be 3. 3 and 14. And next, maybe 6 and 7, right? So you can circle 1, 2, 3, right? Anything else? Yeah, 6 and 7 here, right? 6 and 7. Rồi, next question, câu số 19 nha. Câu 19 người ta yêu cầu con là write the missing numbers in each box. Ok, vậy đây viết tính cộng mà con nhá. Vậy thì ngược lại thì chúng ta có thể lấy 1 trừ đi 1 minus 0.4, right? Or you can think like 1.0 minus 0.4. Con trừ như bình thường. 0 can minus 4, so we borrow 1 is a 6 and is e because it's borrowed and 0 minus 0 equals 0. 0.6 tenths, right? And this one, tương tự thì con cũng sẽ dùng cho tính trừ. 10 minus 3.3. Và nhớ là con phải đặt cái dấu thập phân để thẳng hàng nhau. Đó, ở đây cô sẽ điền thêm không bởi vì là mình không có số nào ở phần thập phân cả, đúng không nào? Vậy mình lại phải mượn rồi. 10 minus 3 equals 7. And borrow 1 so become 9 minus 3 equals 6. So the answer is 6.7, right? Rồi, đến câu 20. Draw the ring all round all the numbers with multiple of 25. Đấy. Vậy thì ở câu này con thấy gì ạ? 25. Vậy thì chúng mình phải nhìn được cái quy luật ở đây thì con sẽ tính nhanh hơn. Có bạn bảo cô là cô thế thì bây giờ mình cứ thực hiện và tính chia thôi. Được, cách đấy được con ạ. Không vấn đề gì cả. Nhưng cách đấy liệu đã phải là cách hiệu quả nhất hay chưa? Đúng không nào? Vậy thì tại sao mà chúng mình lại không tìm ra cái quy luật ở đây là gì? Đúng không? 25 multiple 25 can be 25, 50, 75, 100, right? Rồi tiếp tục là 125, 150,
175 and 200, right? And keep going on. Vậy con thấy điều gì đặc biệt ạ? Đúng rồi, có thể các bạn đã phát hiện được rồi đấy. Mình thấy là ending của nó, đúng không ạ? Two last digits must be like this. It can be like this one, right? Can be 25, can be 50, 17, or 175 or 00. Vậy thì nếu mà mình nhìn trên này, vậy thì mình sẽ khoanh đặt luôn số đầu tiên này. Số thứ hai no, right? Số thứ ba yes. No, no. Ok, đấy, con thấy nhanh hơn không? Thì mình nhớ cái tính chất này thì mình sẽ khoanh được rất là nhanh. Next question number 21. Calculate. Or, you know this E4 times 7 at first equal 28, right? And 30 more. Ok, rất là nhanh, được không? Part B. Use this to work out. Okay, we know that times 5, 18 times 5 times 6. And you know 12 is a double of 6, so we just double the answer, right? Right, we double this answer. So the answer will be 0, 8, and 1, 0, right? It means that it's equal, how many? Yeah, 1080, right? 1080. Okay, next question number 22. Write the missing number. Mình cộng với 0.34. Đó. Thế thì chúng ta có thể đặt cột ra đúng không? Và con nhớ nhá, bao giờ con cũng phải đặt dấu chấm thẳng hàng nhau. Đó, vậy ở trên mà bị miss cái gì thì con điền thêm 0 vào. It's a 4, the plus them is 0, remember 1, so it's 8, right? So answer will be 8.0400. Next question. Question 23. Here the clock face showing a digital clock, right? Và người ta hỏi con là draw a ring around the time that is same as the following. Mình thấy nếu như cái trên là cái đồng hồ 24 giờ thì cái dưới là dựa vào AM, PM. Vậy thì sẽ là cái này, đúng không nào? Cẩn thận nha, các bạn nhầm cái này. Nhưng nhớ là AM nên là mình sẽ không chọn, đúng không? Okay, next one. Question 24. John record how many points each of their friends get on the spot, and the result, what is most? Most it means the number appears the most. Most là cái số xuất hiện nhiều nhất. Vậy thì bây giờ mình kiểm tra nhé. 15 xuất hiện có 2 lần. No. 12 xuất hiện 1, 2, 3, 4. Vậy số 12 xuất hiện nhiều lần nhất, đúng không nào? Okay, next part B. Frequency table. From 0 to 4. 0 to 4. Mình cùng xem nào. 0 to 4 thì có gì không ạ? Only number 4, right? Chỉ có một số 4 thôi. Ok, so turn mark. Vậy thì mình totally mark thì con chỉ dùng một cái gạch. Và frequency của mình sẽ là 1. 5 to 9. Mình cùng xem nào, 5 to 9 có gì không? 1 này, 8, right? Gì nữa? Cô xóa cái này đi để bị rồi nhá. 8, anything else? Here. 8, 9, right? 9. Vậy mình có 3 số ở đây đúng không ạ? 3. 1, 2, 3. Next one, 10 to 40. Nào, 10 to 40 nào. 10 to 40. 10 to 40. 1, right? Next, 12 này. 11, 12 này. 12, 14, 12. Rồi con đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đúng không nào? 6, 1, 2, 3, 4, 5. 6. 50 to 90. Rồi, cuối cùng. 50 to 90. 15 này. 16 này. Right? 15 này. And 18. Có mấy ạ? 4. So, 1, 2, 3, 4. Rồi, vậy để kiểm tra chắc chắn thì chúng mình sẽ cộng lại. Xem có bao nhiêu số ở đây. You see, 6 plus 4 equal 10. 10 plus 4 equal 14. Vậy mình kiểm tra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yeah, 7 times 2 is 14. Vậy chính xác là mình có 14 kết quả ở đây, đúng không nào? Next question 25. A midday temperature. Mình biết nhiệt độ vào ban nửa ngày này. Rồi midnight mình cũng biết này. Người ta hỏi con là how many degrees did the temperature fall? Vậy mình sẽ dùng phép tính gì ạ? Đúng rồi, phép tính trừ 7 minus negative 3, right? So equal 10. You can change into 7 plus 3. Minus minus, you can change plus. Next question 26. You need to find two fraction equivalent. Rồi, vậy thì con hoàn toàn có thể rút gọn và chúng mình sẽ thấy là cái này, cái này. Đúng không? Khi mà con simplify cái này đi thì con thấy được là 7 by 5 của 3 over 5. Right? Vậy thì chúng mình sẽ tô vào, đúng không nào? Okay, next question. Work out this one. 2/3 of 42. So it means that 2/3 you times 42. Okay? Or you can think like 42 divided by 3 and times 2.
right? And it equal, you know this one equal 14 times 2, and it's 28, right? For question 7, 6B. Next one. Next question, question 727. They show you the height, right? And they ask you the range. Remember that the range means the difference between the biggest and the smallest value. Vậy thì con phải lấy giá trị lớn nhất. Yeah, this one. Con trừ đi cái giá trị bé nhất, đúng không nào? 156 minus 134. So the answer would be, yeah, 6 minus 4 equals 2. 5 minus 3 equals 2. So the answer would be 22 centimeters, right? Next, the range, the height is 17. Write down the possibles, the shortest and tallest. Vậy cái này là con được tùy chọn, đúng không? Nhưng con nhớ là người ta cho con middle rồi. Vậy chứng tỏ là nếu mà cái người thấp nhất thì người đấy phải thấp hơn, nhỏ hơn cái này. Vậy mình cứ chọn cái số chẵn chẵn cho dễ tính nhá. Và con cộng thêm 17. Đúng không? Thì con sẽ ra được người cao nhất bởi vì range mà. Ok, vậy thì mình lấy thêm một số nữa đi. 116, right? Đó, vậy mình sẽ cộng thêm 17. Thì còn ra bao nhiêu nào? 0 plus 7 equal 0 plus 7 equals how many? 7 here. Next, 5 plus 1 equals 6, 167. And this one, 7, 7 and 1, right? Centimeter. Okay. Rồi, tiếp tục nha. Next question 28. You need to write different whole number in the box, make the multiplication correct. And the number must greater than 1. Vậy thì chúng mình thử xem. Nào, ví dụ nếu mà mình điền là gì ạ? 2. Vậy thì còn lại sẽ là 30 and 3 and 10, right? Đúng không? Okay, next one. Write whole number in the boxes to make the division correct. Số nào chia số nào bằng 60. Whole number, chỉ cần là whole number thôi và greater than 1. Đó. Mình trừ đi 120, right? Có rất nhiều lựa chọn cho con nhá. Question 29. Rồi, câu 29 nào. Rồi mình sẽ điền gì vào đây? Mình thấy là mình biết gì ạ? Product with no factor. Vậy mình làm ngược lại thôi thì có phải nhanh hơn nào? Được không? Còn nếu mà con để phép chia nhân thì lại thành ra là phức tạp hơn cho chúng mình. Divide by 6. So 1 candy by 6 we make with 10. 10 divided by 6 equal 1, remainder 4. And 43 we write down number 3. 43 divided by 6 equals 7, remainder 1. And write down number digits 2. 12 divided by 6 equals 2. So the answer is 172, right? Con hoàn toàn có thể nhân để kiểm tra lại một lần nữa. And next one, question 30. Compound shape, right? From two rectangle. And they ask you perimeter. Vậy cô lại nhắc lại thêm chúng mình nhớ một lần nữa. Perimeter means the outside of the shape, right? Vậy thì con sẽ cộng các cạnh với nhau, được không? Vậy liệu mình có tìm được cái cạnh còn thiếu này không? Được. You know it's 6, 12, so it's E. How many? Yeah, it's E. 6 also, right? 6 centimeter. And this one, you know it's 4, so this one equals 5 centimeter. Rồi, bây giờ còn cộng tất cả lại. Được không nào? 4, 6, mình sẽ bắt đầu từ đây nhá. Bắt đầu từ vị trí này đi. Đó. 6 plus 9 plus 12 plus 5 plus 6 and plus 4. Đúng không nào? Đó, cộng lại. 6 plus 4 is equal 15 plus 12 equals 27. 32, 38 and 42. Right? Vậy đáp số đúng câu này của mình sẽ là 42 cm. Right? Tiếp câu B. Area. Con nhớ area là cái phần bên trong. Đúng không nào? Và ở đây cái hình này là hình mà phức tạp. Vậy thì có cách nào mình sẽ chia thành hình đơn giản hơn. Và người ta cho con là cái hình này được tạo ra từ gì ạ? Two rectangle. Vậy thì chúng ta hoàn toàn có thể tách thành hai hình chữ nhật, đúng không nào? The first one, the area will be 4 times 6 equals 24 cm square. And the second shape, 5 times 12 equals 60 cm square, right? Và còn cộng hai đáp số này lại với nhau. Vậy chúng mình có là 60 plus 24 and the answer equals 84, right? Vậy đáp số của chúng mình là 84 cm squared, right? Rồi, vậy từ đó chúng mình sẽ tìm được đáp số. Đó, vậy bạn nào chưa nhớ thì chúng mình lưu ý cho cô công thức để tính area nhé. Chúng mình sẽ tách ra, cái hình phức tạp thì con lại tách nhỏ ra thành những hình mà con đã biết đáp án. Rồi, vậy thì đây chính là câu cuối cùng. Mình kéo thêm một lần nữa nhưng mà cũng không thể ra được cái trang nào nữa, đúng không? Ok, vậy chúng mình sẽ cùng nhau nhìn lại một lượt. Đó, thì đến lúc này là con sẽ còn khoảng tầm 5 phút nữa này. Thì con sẽ kéo lên. Đấy, con kiểm tra lần lượt một lần nữa từ câu đầu tiên.
từ câu số 1 đến câu 30, xem là con có muốn sửa, con muốn thay đổi, hay con đọc lại đề bài, đọc lại các keyword, xem là con đã hiểu đúng chưa, có chỗ nào con hiểu nhầm hay không, có câu nào con bị sót không. Đấy, đây là 5 phút cuối cùng nhưng lại rất là quan trọng cho con để kiểm tra lại toàn bộ, đúng không ạ? Mình nhìn lại cái bài làm của mình, có chỗ nào con viết con cảm thấy nó chưa rõ ràng không thì mình lại viết lại, đấy, mình kiểm tra. Đấy, vì kiểm tra như này thì sẽ rất là hữu ích cho chúng mình nha. Ok, vậy thì đây chính là cái phần chữa dành cho đề Primary Checkpoint của môn Maths Paper 1 năm 2013 April, mã đề 084501. Rồi, vậy cảm ơn các con đã lắng nghe. Và bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các con. Nếu con có bất kỳ câu hỏi gì thì con có thể để lại bình luận ở dưới phần comment hoặc là liên lạc với cô qua email hoặc là qua Facebook để cô có thể biết và hỗ trợ các con thêm nhé. Ok, bye bye tất cả các con.